Có phải các bạn đang cực kỳ đau đầu vì vườn rau sạch nhà mình bỗng dưng biến thành bữa tiệc buffet cho đám sâu bọ? Muốn tự tay trồng rau, chơi hoa cho an toàn, nhưng hễ có sâu bệnh là lại phải lôi thuốc trừ sâu hóa học ra xịt. Thế thì rốt cuộc đâu còn gọi là rau sạch, đâu còn là góc vườn an toàn nữa. Xin chào mọi người, lại là cô Ba Garden đây. Hôm nay cô Ba sẽ giải cứu khu vườn của các bạn bằng 5 bí kíp làm thuốc trừ sâu 100% hữu cơ, đảm bảo diệt được 99% sâu bọ, từ rệp sáp đến ruồi trắng, mà cực kỳ an toàn cho sức khỏe gia đình. Nhớ xem đến cuối video để biết tuyệt chiêu trị bệnh cho cây cực độc lạ của cô Ba nhé. Người ta có câu, biết người biết ta, trăm trận trăm thắng. Muốn giành được thắng lợi trong cuộc chiến này, chúng ta hãy cùng tìm hiểu trước thông tin về kẻ thù nhé. Tôi không khuyến khích sử dụng các dị vụ phun thuốc thuê hoặc thuốc trừ sâu hóa học. Điều này có thể giải quyết được vấn đề sâu bệnh của bạn, nhưng họ thường sử dụng các hóa chất rất độc hại. Không chỉ diệt trừ sâu bệnh mà còn làm hỏng cả trái cây và rau củ của bạn. Tồi tệ hơn nữa là các thành phần độc tố cũng sẽ thấm vào đất, gây ra những vấn đề không tốt về lâu dài. Mùa xuân nhiều nhất chính là rệp vừng. Rệp vừng còn được gọi nôm na là bọ rệp hay rệp mật. Đây là một chủng loại sâu bọ. Theo tài liệu cho thấy, trên thế giới có khoảng hơn 4.700 loài rệp vừng đã được biết đến. Chúng gây hại cho hầu hại các loại hoa và cây trồng, đặc biệt dễ bùng phát vào giai đoạn giữa mùa xuân và mùa hè, thường tập trung dày đặc trên các chồi non hoặc nụ hoa của hoa hồng, lựu. Sử dụng phần miệng kiểu chích hút để hút nhựa cây từ các chồi non, gây ra hiện tượng lá non cuộn tròn và teo lại. Khi rệp vừng hút nhựa cây, chúng sẽ tiết ra dịch ngọt dính trên mặt lá, dễ gây ra bệnh nấm bồ hóng. Những nơi rệp vừng xuất hiện sẽ có rất nhiều kiến. Kiến và rệp vừng có mối quan hệ cộng sinh cùng có lợi. Rệp vừng cung cấp thức ăn cho kiến. Kiến bảo vệ rệp vừng, tạo môi trường kiếm ăn tốt cho rệp vừng, nên phát hiện và trị rệp vừng từ sớm. Nhện đỏ có tên khoa học là bét nhện, phân bố rất rộng, có thể gây hại cho hơn 100 loại thực vật. Cơ thể chúng rất nhỏ, phần lớn có màu đỏ, thường tập trung thành đàn ở mặt dưới của lá, rất khó phát hiện. Chúng cũng sử dụng miệng kiểu chích hút để hút nhựa từ cành lá gây hại cho cây, làm cho lá cây xuất hiện các đốm nhỏ màu vàng trắng, sau đó biến thành màu xám trắng, cho đến khi lá khô héo hoặc rụng đi. Khả năng sinh sản của chúng rất mạnh. Tốc độ sinh sản nhanh nhất là trong điều kiện nhiệt độ cao, khô ráo và thông gió kém. Tiếp theo là sâu xanh, ấu trùng của bướm trắng, là một loại sâu bệnh phân bố phổ biến, gây hại rất nghiêm trọng, sinh sản rất nhanh, gây hại cho rau củ. Các loài cây ký chủ đã biết lên tới 9 họ. Chúng thích ăn nhất là các loại cây thuộc họ cải. Đặc biệt, thích ăn các loại lá dày như bắp cải, súp lơ, cải thảo, củ cải, vân vân. Khi thiếu các cây họ cải, chúng cũng có thể ăn các loại cây khác. Ví dụ như thực vật thuộc họ cúc, họ màng màng, họ sen cạn, họ loa kèn. Rau họ cải có chủng loại rất đa dạng. Phổ biến có cải thìa, cải thảo, cải ngồng tím, cải ngồng đỏ, súp lơ xanh, bắp cải, cải bẹ xanh, củ cải, cải dầu, vân vân. Tôi nhớ lúc trồng củ cải cũng thường hay bị sâu xanh tấn công. Năm nay trong sân nhà tôi rất tích các loại sâu bệnh khác, nhưng cái loại sâu xanh này thì thực sự rất nhiều. Tôi trồng rau cũng khá là tùy duyên, chim chóc và sâu bọ ăn một chút, tôi thường không bận tâm. Nhưng năm nay, cảm giác thực sự là không kiểm soát, là không xong rồi. Rất nhiều khi bạn phát hiện lá bị ăn, thường có thể tìm và bắt được chúng ở mặt dưới của lá. Đôi khi bạn sẽ nhìn thấy có phân màu đen ở trên những chiếc lá bên dưới. Thì lúc này bạn thường có thể bắt được chúng ở mặt dưới của những chiếc lá phía trên nó. Lại tiếp theo là rệp vảy, còn được gọi là rệp sáp. Chúng có rất nhiều loại, kích thước cơ thể không đồng đều, lối sống cũng không hoàn toàn giống nhau. Đây là một trong những loại sâu bệnh phổ biến nhất trên các loại cây kiểng lá trồng trong nhà. Một loại cây khác cũng phải chịu đựng sự phá hoại nặng nề của chúng
là sen đá. Tin chắc rằng những người trồng sen đá chắc chắn phải rất mệt mỏi với loại này. Chúng chủ yếu tập trung thành đàn trên các thân và lá non của cây, dùng miệng kiểu chích hút để hút dưỡng chất từ cành lá của cây, làm cho vết thương bị nhiễm bệnh và có thể gây ra bệnh nấm bồ hóng. Loại tiếp theo là sâu vẽ bùa, chủ yếu gây hại cho các loại cây như cam quýt, quất, chanh, quýt tứ quý, là một loại sâu bệnh nghiêm trọng đối với họ cam quýt. Ấu trùng của sâu vẽ bùa gây hại cho các chồi non và lá non. Trong một số trường hợp cá biệt sẽ gây hại cho cả quả. Ấu trùng chui vào dưới lớp biểu bì của lá cây để ăn mô thịt lá, tạo ra các đường hầm ngoằn ngoèo và để lại đường phân ở giữa. Do đó mới có tên gọi nôm na là sâu vẽ bùa. Lá cây bị loại này tấn công sẽ cuộn lại, có thể trở thành nơi trú đông cho nhện đỏ, sâu cuốn lá và các loại sâu bệnh khác. Lá tấn công có hiệu suất quang hợp thấp, dễ rụng và có khả năng gây ra các loại bệnh khác. Cây chanh nhà tôi năm nay không bị sâu vẽ bùa phá hoại nghiêm trọng lắm, phần lớn lá vẫn khá khỏe mạnh. Loại cuối cùng là ruồi trắng, còn có tên gọi khác là bướm trắng nhỏ, là một loại sâu bệnh mang tính toàn cầu. Phạm vi ký chủ của nó rất rộng, có thể gây hại cho hơn 600 loại thực vật thuộc 112 họ, gây hại nặng nhất cho dưa chuột, cà chua, ớt, cà tím, dưa lưới, mướp, biến ngòi, hoa cúc. Nhiệt độ sinh trưởng thích hợp nhất của nó là 22 đến 30 độ C. Chúng có tính hướng vàng, thích tụ tập thành đàn ở mặt dưới của lá, còn có tính hướng non, nên trên các lá non mới mọc có khá nhiều con trưởng thành. Chúng sử dụng miệng để hút nhựa từ cành lá của cây, làm cho các lá bị mất đi màu xanh, chuyển sang màu vàng, thậm chí là khô héo. Trước khi giới thiệu cách làm các dung dịch hữu cơ, tôi xin đề xuất mọi người có thể thử sử dụng các miếng dính màu vàng để bắt sâu bệnh. Rất nhiều loại côn trùng có tính hướng vàng, đặt các miếng dính màu vàng bên cạnh gốc cây hoặc treo trên cây, có thể dẫn dụ và tiêu diệt một lượng nhất định côn trùng có cánh. Mọi người có thể mua hoặc tự làm. Loại dung dịch đầu tiên là dung dịch ớt. Chúng ta cắt nhỏ 2 đến 3 quả ớt tươi hoặc ớt khô, rồi cho vào 250 ml nước sạch, ngâm trong 5 đến 6 giờ rồi lọc lấy nước. Như vậy là có thể phòng trừ hiệu quả rệp vừng, nhện đỏ, sâu xanh, v.v. Khi sử dụng, tốt nhất nên chọn lúc sau 3 giờ chiều vào một ngày trời nắng. Nhất định phải phun cho thật đều. Có thể phun lại một lần nữa vào ngày thứ 2 và thứ 3. Thông thường, sau 3 lần phun, tỷ lệ rệp vừng bị tiêu diệt có thể đạt tới 99%. Nếu phun lại một lần nữa vào ngày thứ 4, thì hoàn toàn có thể tiêu diệt 100% rệp vừng. Có một câu tục ngữ của nhà nông rằng, rệp vừng sợ nước ớt, xịt 3 lần là đi chầu Diêm Vương. Nước ớt có hiệu quả đặc biệt tốt trong việc phòng trừ rệp vừng, nhện đỏ, bọ phấn trắng, sâu xanh. Loại thứ hai là dầu trắng. Cách làm dầu trắng cũng rất đơn giản. Chúng ta trộn 5 phần dầu ăn với 1 phần nước rửa bát. Không cần quá chính xác. Sau đó khuấy đều cho đến khi dung dịch chuyển sang màu trắng sữa. Nguyên lý hoạt động của nó là các hạt dầu trong hỗn hợp có thể tạo thành một lớp màng dầu cực mỏng trên bề mặt lá để bảo vệ cây, khiến cho mầm bệnh khó bám vào, đồng thời có thể ức chế sự phát triển của mầm bệnh. Nó sẽ tạo thành một lớp màng bao bọc bên ngoài sâu bọ, làm cho sâu bọ bị ngạt thở mà ngủm. Đồng thời, nước rửa bát có tác dụng diệt khuẩn, sát trùng, cho nên hiệu quả diệt côn trùng đặc biệt tốt, rất được mọi người ưa chuộng. Khi sử dụng, chúng ta dùng 2 muỗng hỗn hợp pha với 1 lít nước là được. Nếu bạn dùng cho cây con thì dùng 1 muỗng là đủ. Dầu trắng có thể bảo quản khá lâu, cũng có người gọi nó là thuốc trừ sâu màng dầu. Loại thứ 3 là dung dịch hoa cúc. Đây là một loại thuốc trừ sâu hữu cơ rất hiệu quả. Trong hoa cúc có chứa chất pyrethrin tự nhiên. Nếu bạn phát hiện ra những loại sâu bệnh mà xịt thuốc trừ sâu hóa học cũng không diệt được, thì loại thuốc trừ sâu tự chế này ngược lại có thể phát huy tác dụng, bởi vì nó có thể phá hủy hệ thần kinh của sâu bọ, biến nó thành một loại thuốc diệt côn trùng tự nhiên rất hoàn hảo.
Bình thường có thể chuẩn bị sẵn một ít hoa cúc, phơi khô rồi cất đi để dùng dần. Khi dùng, chuẩn bị 500ml nước sạch, thêm 50g hoa cúc khô. Đun hoa cúc khô trong nước ấm khoảng 50 đến 60 độ, tầm 20 phút. Để dung dịch nguội rồi dùng. Sau đó có thể cho vào tủ lạnh để bảo quản. Hạn sử dụng khoảng 2 tháng. Nếu bạn có hoa cúc trừ sâu thì hiệu quả sẽ càng tốt hơn. Chất pyrethrin trong nó có độc tính thấp, vô hại, dễ phân hủy, không dễ sinh ra tính kháng thuốc. Có ưu điểm là tiêu diệt côn trùng nhanh chóng, vô cùng phù hợp với yêu cầu của nông nghiệp hiện đại về tính xanh, sạch, thân thiện môi trường. Là một loại thuốc trừ sâu lý tưởng. Loại thứ tư là dung dịch lá cà chua. Đây là một loại thuốc trừ sâu hữu cơ rất đơn giản. Nếu nhà có trồng cà chua thì rất tiện lợi. Chúng ta đều biết lá cà chua có độc, không thể dùng để ăn. Nhưng nó lại có thể được dùng để diệt sâu bọ. Chúng ta chuẩn bị một ít lá cà chua cắt nhỏ, nhớ chọn những lá khỏe mạnh, cho chúng vào nước, tốt nhất là dùng nước ấm, trộn và khuấy đều, ngâm khoảng 12 tiếng hoặc là đun trong nước ấm khoảng 50 đến 60 độ trong 20 phút. Sau đó chúng ta lọc bỏ bã, để nguội rồi dùng dần. Nếu bạn muốn đạt hiệu quả tốt hơn, có thể thêm một lượng nhỏ nước rửa bát, sau đó có thể phun lên vị trí có sâu bệnh. Nó có hiệu quả khá tốt trong việc loại bỏ rệp vừng. Loại thứ 5 là tro thực vật, hay còn gọi là tro bếp. Đây là tro tàn còn sót lại sau khi đốt củi, cỏ, cành cây. Thành phần chính là kali carbonate. Kali là một nguyên tố thiết yếu trong quá trình chuyển hóa nitơ, cũng như tổng hợp và vận chuyển đường trong cơ thể thực vật. Có thể giúp cây phát triển khỏe mạnh, tăng cường khả năng kháng sâu bệnh. Có thể dùng làm phân bón. Là một loại phân kali rất tốt. Tro bếp có tính kiềm, mang tác dụng diệt côn trùng. Chúng ta pha tro với lượng nước gấp 5 lần, ngâm qua đêm. Sau khi lọc, đem xịt lên bề mặt các lá cây có rệp vừng, sâu xanh, nhện đỏ. Có thể đóng vai trò diệt côn trùng. Tro pha với lượng nước gấp 10 lần. Sau khi ngâm, có thể dùng làm phân bón lá. Khi phun những dung dịch này, chúng ta cố gắng xịt đều lên tất cả các lá, đặc biệt là mặt dưới của lá. Sau lần sử dụng đầu tiên, khuyên bạn nên phun lại cứ 2 đến 3 ngày một lần. Thông thường, sau 3 lần là có thể thấy hiệu quả. Chúng ta tốt nhất nên tránh phun thuốc vào những ngày trời mưa hay khi nhiệt độ cao. Thường thì tiến hành vào khoảng 3 đến 4 giờ chiều là tốt nhất. Trong số các loại thuốc trừ sâu này, tôi thấy nước ớt khá là đơn giản, dễ làm. Dầu trắng thì có phạm vi tiêu diệt sâu bọ rộng hơn, hiệu quả rất tốt. Có rất nhiều thứ có thể dùng để làm thuốc trừ sâu hữu cơ. Ví dụ như hạt tiêu, tỏi, hành tây, dây dưa chuột, lá ớt, giấm trắng. Mọi người có thể thử nghiệm những phương pháp mới. Đối với tất cả những phương pháp này, cần lưu ý sử dụng với lượng ít, tiến hành từ từ, từng bước một. Xịt nhiều lần thì sâu bệnh tự nhiên sẽ bị tiêu diệt sạch. Nóng vội quá mức, ngược lại sẽ không có lợi cho cây trồng. Sau khi đã khống chế được sâu bệnh, tốt nhất chúng ta nên tiếp tục xịt thêm vài lần nữa để củng cố. Cuối cùng, xin chia sẻ với mọi người phương pháp phòng trừ sâu bệnh dành cho người lười của tôi. Mùa đông năm ngoái, cây hoa trà của tôi không biết mắc bệnh gì, cũng không chắc nên dùng loại thuốc nào. Cách của tôi là, sau khi rửa bát xong, tôi đem chậu nước đó hắt lên cây. Cứ kiên trì như vậy trong vài tháng, đợi đến mùa xuân, những chiếc lá khỏe mạnh đã mọc ra. Tôi chính là nhờ vào đống nước rửa bát này mà cứu sống được nó. Vô cùng vui sướng. Khuyên mọi người thường ngày nên làm tốt công tác phòng trừ sâu bệnh, phát hiện sớm, điều trị sớm. Đừng đợi đến lúc muộn rồi mới nghĩ đến việc chữa trị. Khi đó có thể sẽ không kịp nữa. Cảm ơn mọi người. Hy vọng chia sẻ ngày hôm nay sẽ giúp ích được cho các bạn. Cảm ơn cả nhà đã xem hết video hôm nay. Nếu thấy cách làm này hữu ích, nhớ đăng ký tên Cô Ba Garden nha, để mình có động lực chia sẻ thêm nhiều mẹo trồng cây, chăm vườn dễ làm, tiết kiệm và phù hợp với điều kiện ở Việt Nam. Chúc cả nhà có một khu vườn xanh tốt. Mình gặp lại ở video sau.